Yeah các bạn. Chào các bạn đã cùng quay trở lại với Hôm nay ăn gì? Mình cố tình phải nói với âm lượng nhỏ vì là chúng ta đang có mặt ở một nơi mà không gian mà đôi khi mình còn không nghĩ đây là Việt Nam, chính là phố Kim Mã. Kim Mã và Linh Lang này là một cái chỗ mà đặc trưng rất là kiểu rất nhiều ở khu người Nhật sinh sống luôn ấy. Là bọn mình đang có mặt ở ở đầu ngõ 535 Kim Mã. Ở đây thì có một cái siêu thị tên là Tomibun, bán rất là nhiều thực phẩm dành cho người Nhật và có cả các nước khác nữa, nhưng mà đa số vẫn là ở Nhật Bản nha mọi người. Cho nên bây giờ bọn mình sẽ có thử thách là cầm 500.000 vào siêu thị này để xem là bọn mình mua được những gì và review nó. Nhưng mà bây giờ là mới khoảng tầm 7 giờ kém thôi mà cái đồ ăn nhanh của họ đã gần hết rồi đấy. Cái quầy đồ ăn nhanh của họ đã gần hết rồi. Tự nhiên có một hôm Google gợi ý cho mình về những địa điểm mà người Nhật nên đến khi ở Hà Nội. Sau khi mình thấy lướt thấy cái siêu thị này, sao mình chưa bao giờ nhìn thấy nó trong cuộc đời của mình. Sao mình đi qua phố Kim Mã bao nhiêu lần rồi, mình còn đi qua cái đoạn này bao nhiêu lần rồi, mình chưa bao giờ biết cái tên cái chỗ này. Thế mình phát hiện ra là hóa ra là có rất nhiều thứ kiểu chỉ người Nhật, chỉ tập trung người Nhật. Ủa, vào đây không thấy hai người Việt Nam luôn, ngoài nhân viên thu ngân. Đây này mọi người ơi, đây là quầy sushi. Giống siêu thị, các cái siêu thị của Nhật giống ở Fujimat. Hay là Ion. Cái đấy là gì ạ chị, sashimi à? Ừ. Có cơm ở dưới nữa này. Ui nhưng miếng trứng ấy xinh ấy. Theo mọi người nên lấy miếng nào? Như vậy có 3 mức để cho chúng ta chọn. Cơm là 60, 80 và 100.000. Một khay cơm trắng ở đây có giá là 20.000. Là cái cách sắp xếp các món ăn theo kiểu Nhật ấy. Tức là trong cái phần hiệu ứng thị giác là cũng là nhìn trông cũng rất ngon mắt. Mình đang tiết nước bọt rất nhiều. Chị thích cái này hơn, gu chị nó kiểu mỡ mỡ. Đúng không? Em cũng thích mỡ mỡ nhưng mà tại nhìn cái trứng nó đẹp quá. Có sữa đậu nành Nhật này. Cái này mình hay uống ở mấy tiệm bánh Nhật nhưng mà mình không biết là ở đây thì có giống không, nhưng mà cái đóng gói thì giống. Mình nghĩ là mình sẽ lấy một cái này 30.000 thôi. Thật ra thì ở đây sẽ có hầu hết những cái đồ mà kiểu để mọi người nấu những cái món Nhật ấy, nhưng mình thấy khá là hay. Tại vì thật ra là cũng dễ hiểu bởi vì nó bán đồ cho người Nhật là chủ yếu. Nhiều đây thôi đã 415.000 rồi. Em nghĩ là đồ uống đi 415.000 rồi. Thế là nếu mà tính một người không ấy cũng là mức giá khá là cao ấy. Bánh snack vòng vị phô mai và trứng cá tuyết, mình nghe hấp dẫn đấy. Mình lấy đây. Cái kia lấy hết hơn 400 rồi. Ô thế à anh? Thôi mình cứ lén bỏ vào vậy. Em mình có thể thua thử thách này được không? Vì những cái này anh phải hấp dẫn. Anh ơi, 415.000 rồi. Cho em mua cái này được không? Thôi cứ để vào đây. Phô mai trứng cá tuyết nhưng mà tận 48.000. Ở đây có cả các loại kem của Nhật luôn mọi người ạ. Ôi tiramisu, cả nhà ơi, kem tiramisu. Trông ngon quá. Phải đi khoe mới được. Rồi, ngân sách của hôm nay ăn gì đưa ra 500.000 nhưng chúng mình xin chịu thua và tự chi tiền ra cho các món mà mình muốn mua nữa. Cả nhà ơi, kem tiramisu. Có một cái mình phải nói đấy là bánh ở đây thì được nhập từ Mama Bakery, là một tiệm bánh Nhật mà rất là nổi và kiểu mình cũng rất là thích ăn ở đây ấy. Tất nhiên đây cả hai cái này đều là gà chiên, nhưng một cái là chikikatsu, một cái là tomichiki. Nó đều là gà nhưng mà nó là hai cách chiên khác nhau hay sao ấy. Và cái tomichiki này đắt hơn. Trời ơi, từ đấy giờ tiết nước bọt liên tục này. Có mấy lần mình tiếp xúc với người Nhật mình thấy là họ rất để ý về cái tác phong rồi cái mức độ lịch sự của người xung quanh họ ấy. Tức là có thể họ không nói ra đâu nhưng mà đã từng một vài lần mình thấy là những người Nhật xung quanh mình làm cái gì đấy mà kiểu làm phật ý họ ấy, là họ nói luôn. Thấy như cái siêu thị này nó còn có đến mấy cơ sở khác, mình nhớ không nhầm là 5 cơ sở ở Hà Nội hay sao ấy. Và nhưng hình như là cái ở 535 Kim Mã này là cái lớn nhất. Ở đây là sashimi cá hồi mọi người ạ. Một khay như này, một khay như này là 130.000. Siêu to. Mình thấy ở đây có rất nhiều đồ hay, hoặc là do mình bình thường cũng không nhìn thấy. Nhưng mà bao bì của nó rất hấp dẫn ấy, nhất là khu kẹo. Đồng đội tôi. Chúng mình đã thua thử thách ngay từ những giây đầu tiên. Anh ơi, đặt vào rồi em chỉ cho anh chỗ anh hay cực. Cái này là mấy cái kẹo chua rất nổi. Ngày xưa mình phải xem ở trên YouTube để xem mọi người review, nhưng mà bây giờ thì mình đã có thể nhìn thấy nó ở đây rồi. KitKat nhưng mà vị trà sữa. Thực ra là giá ở đây thì đương nhiên sẽ nhỉnh hơn so với cả mọi người mua ở trên các sàn ấy. Và nó cao hơn nhưng mà chỉ có chút thôi chứ không quá nhiều. Chênh khoảng tầm 10.000 so với mình mua ngoài. Quầy kem Nhật, kem matcha này. Anh ơi nhìn còn những cái trông. Ôi nhìn cái matcha này. Trời ơi. 54.000. Ủa, nó là như kiểu thiết kế như một cái bánh. Cái lượng kem trong này nó dày từ đây đến từ đầu đến cuối luôn. Xứng đáng với giá ấy. Ui, ở đây có tất cả mọi thứ ấy. Có một hàng KitKat. Ở đây có cả pumpkin cookie. Từ cái kẹo ở bên trong cái gói bột ấy, xong họ mix lên ấy.
mình rất là thích và mình đã từng chơi thử Poppy Cookie mấy lần rồi. Những cái vị này khá là lạ ấy. Còn những cái vị thường mà mình thường thấy sẽ là vị ramen và vị sushi. Điển hình của cái bánh nho sữa mà mình khá là thích. Cái này ngon. Ôi thì có tiền mà. Ở đây bán sô-cô-la các cô gái Việt này. Mình tặng quà cho người nước ngoài mình mà mình sẽ nói dối với họ là giả sử mình vừa đi Huế về có quà Huế. Ôi, sô-cô-la nhân xoài anh em mà em chưa từng nghe, rất tò mò luôn. Tức là mua, mình đã có ý tưởng cho số sau. Ở đây này, em thấy là có chữ nhật là mấy cái chỗ này. Mình đắt quá. Em đã không sao vì em đã lấy chai nước lọc 6.000 rồi, cho nên là anh có thể thử. Thôi mình sẽ uống thử trà sữa đi. Cái trà sữa Kirin này như nó có cái phiên bản Việt Nam hay sao ấy. Đây chính là bản Việt Nam của nó. Có thể là vị không hoàn toàn giống nhau nhưng mà màu em cũng thấy khác mà, màu này đậm hơn này, màu nhạt hơn này. cái này là cùng một hãng luôn nha, nhưng cái này là bản nhập khẩu từ Nhật, còn cái này là bản Việt Nam của chính cái công ty đấy luôn nhưng mà là họ sản xuất ở Việt Nam. Mình đang tính giá trong siêu thị này thôi nhá, thì phiên bản Việt Nam lại có giá là 11.000, còn phiên bản nhập khẩu có giá là 48.000. Ui, có lẽ là mình sẽ kể ở đây, không biết các anh chị sao rồi. Wow. Các loại nước mà đồ uống kiểu như trà sữa đây toàn có giá loanh quanh khoảng 40.000 thôi. Ôi em kể ở trong quầy kẹo không ra luôn á. Hay là thử. Nhưng mà em không thể chọn được, hấp dẫn lắm. Thế á? Đây này. Đấy, mọi người thấy không? Em kể ở đây rất lâu. Mình đã ăn cái thạch này rồi và mình giới thiệu là mọi người nên chọn vị nho xanh nha. Mình đã ăn các vị rồi và mình thấy là vị nho xanh ngon nhất. Sẽ có một cái nữa chuyên về đồ ăn đóng hộp ở cái siêu thị này. Thề luôn, mình thề đấy sẽ là chủ đề tiếp theo. Một cái thôi được không anh? Rồi sao? Đọc cái siêu thị này ở trên mạng mà mình kiểu hứng thú đặc biệt luôn, chỉ nhìn hình ảnh thôi mình thấy là có vẻ như là nó có rất nhiều thứ kiểu thú vị mà họ thật sự đầu tư về cái danh mục mặt hàng ấy. Trông kiểu rất đơn giản nhưng mà cảm giác là mình bị cuốn hút. Tất cả Ôi, người ta đáng bảo yêu. là đồ bánh kẹo Nhật thì bên trong hình như là bên ngoài nó sẽ như thế. Ở đây có cả các loại trái cây luôn mọi người ạ. Ví dụ như là cái khay nho mình cầm thì có giá là 143.000. Đấy, có cả những cái loại cắt sẵn này, dưa hấu này, thanh long này, quả roi này, xoài này. Ui, có cả bưởi và dứa nữa. Bên này có tất cả những loại kiểu gia vị Nhật luôn ý, kiểu nước tương, sốt teriyaki. Có ngũ cốc các loại này mọi người. Nhiều vị lắm. Có những lúc mà mình không biết đấy là món gì nhưng mà kiểu mình vẫn phải dừng lại để xem ấy, bởi vì mình thấy trông nó rất là hấp dẫn. Ui, anh chị đi thanh toán rồi hay sao ấy. Ta-da! Và đây là bọn mình sau khi đã hoàn thành thử thách. Mọi người biết gì không? Thử thách ngày hôm nay mặc dù là bọn mình chưa ăn, chưa review nhá, nhưng mà nó đã không thành công. Cho đến lúc bọn mình đi ra thanh toán, mình nhớ là có cái đoạn mình đẩy xe mà mình bảo là đây đã là 415.000 rồi. Nhưng mà xong rồi kiểu anh thắng, anh ấy không thể nào mà cầm lòng được. Cho nên là anh ấy đã bảo thôi anh quyết định phá cái mốc 500.000 đấy và đã chọn thêm một vài những cái món đồ mà anh ấy rất là thích. Lên có 642.000 thôi, mục tiêu của số này là 500.000 nhưng mà lên 642.000 thì thấy vẫn là chấp nhận được. Cái cơm này là giá là 100.000 này. Cái này gọi là cơm thịt nướng 3 suất 80.000. Cái này là rong vì 30.000. hộp này là 130. Cái sashimi cá hồi 130.000 là xem thử nào. Có 10 miếng mọi người ạ. Những cái cơm nắm này là Trung bình 35.000 một cái. Nó có giá trên này anh ạ. Hai loại cơm này là cơm cá hồi với cả là cơm cải bẹ và trứng cá tuyết thì có giá 35.000, đồng giá 35.000. Còn cơm thịt bò nướng cuộn thì là 40.000. Những cái miếng này là khoảng 30.000 một miếng. Ở đây còn có cả gì nữa? Bim bim ạ. Bim bim là 48.000 một gói và cái bánh đấy là 15.000. Anh Thắng còn gọi thêm một cái chai trà sữa là 48.000. Đây là nguyên bản của chúng mình và bây giờ chúng mình sẽ bắt đầu ăn những cái món mà đã được làm nóng trước đi. Cơm thịt 3 món trước. Cái này thì sẽ có 3 phần thịt mình nhìn thấy Thịt ở đây. lợn, thịt gà và thịt bò. Cái này hơi giống phần gyudon, là cái phần mà kiểu cơm bò hầm Nhật. Em thấy thế. Cảm giác đây sẽ có một phần thịt lợn, một phần thịt bò, một phần thịt gà thì phải. Nhưng mà trông nó rất là ngon vì nó mỡ mỡ. Ok, xin mời cả nhà. Ở dưới là có một chút cơm này cả nhà ơi. mình luôn luôn thích cái sự tẩm ướp của đồ ăn Nhật Bản. Cái này dùng đáp ứng hoàn. Ngon. Thích. Mình không biết chắc chắn tên của các loại cơm Nhật. Mình chỉ nhớ một số loại như là katsu thì là đồ chiên, gyudon thì là hình như là cơm hầm, thịt hầm thì phải. Thì mình nhớ là mình đã từng ăn một món là cơm gyudon, là gyudon bò.
thì nó là thịt hầm mặn mặn ngọt ngọt, hơi có mùi khói nhẹ nữa. Cái phần cơm thì mình thấy vẫn giữ được cái độ mềm dẻo và nó ẩm nhá mọi người. Còn cái phần thịt bò ấy thì mình vừa ăn thử thì nó sẽ có những cái miếng kiểu như là dắt mỡ ấy, cho nên là nó không bị bứ đâu, nó không bị toàn nạc bị bứ đâu. Mà người ta giảm gia vị tẩm ướp mình thấy rất là vừa miệng. Nghĩa là như anh nói vừa rồi là mặn mặn ngọt ngọt nhưng mà nó rất là đưa miệng ấy, cảm giác là khá là tốn cơm đấy. Từ trước giờ thì mình không có kiểu như là một niềm hy vọng quá lớn với cả những cái đồ ăn mà kiểu người ta đã chế biến sẵn và đóng hộp rồi bày bán trong siêu thị hoặc là trong trung tâm thương mại. Nhưng mà ngày hôm nay khi mà mình ăn thì mình đã cảm thấy rất là bất ngờ. Tại vì hương vị của nó đậm đà mà kiểu thơm ngon khiến mình nhung nhớ luôn ấy. Hôm nào nhỡ nhà mà mình thèm ăn cơm kiểu như này là mình sẽ sẵn sàng ra đây để mua một suất như này về ăn. Và có một cái mà mình rất thích ở suất cơm này, đấy là cái phần hạt cơm. Nó hơi mềm mẩy và dẻo dẻo giống kiểu xôi ấy. Giống như kiểu mọi người ăn sushi là hạt nó sẽ ngắn ngắn tròn tròn mà kiểu trông mũm mĩm. Nhưng cái đấy là phải cái cách chọn gạo nữa đúng không? Vâng, là người ta sẽ dùng loại gạo khác. Mình sẽ thử phần gà này. Trông nó rất hấp dẫn luôn ấy. Cái gà này ngon, thực sự chị thử thú nó siêu mềm, siêu ẩm. Không cần ướp nhiều như là hai loại thịt còn lại. Nó tiết mỡ, nhưng mà nó sẽ rất là mềm và rất là ẩm, rất là ngon. Thịt lợn thì sẽ đậm mùi hơn một chút và mình thấy là rõ mùi tiêu. Suất này cảm giác là nó sẽ hơi ít rau thôi đúng không? Mình không cần rau nên mình thấy ra 10 điểm. Hóa ra là nó không có rau gì ạ. Thế nên là gừng hồng. Rồi bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang cũng là cơm Katsu. Nó là thịt tonkatsu bento. Tonkatsu bento đúng rồi, là phần thịt chiên, thịt lợn chiên. Khi mà vào đây mà mình thấy ánh nhìn những cái suất mà có trứng ấy là ánh rất là mê. Anh nhìn làm nào họ làm được cái trứng nó đẹp như này nhỉ? Em nghĩ là họ có cái khuôn ấy, xong họ sẽ đổ thẳng trứng vào khuôn để rán. Ôi anh ở trên anh hay xem Instagram reel ấy. Còn có lúc anh chỉ đi xem các quán ăn đồ ăn Nhật họ làm cái trứng ấy. Họ có rất nhiều biến thể với cách làm trứng khác nhau ấy. Mà thường thì em thấy là người ta vẫn muốn giữ cái độ lòng đào của lòng đỏ. Ý là lúc trước mình rất là sợ trứng sống, nhưng có một lần mà khi mà mình chấm cái xiên chả gà cùng với cả trứng sống ở trong một quán Nhật thì từ đấy mình rất là mê. Mỗi tội là đây là đồ chiên thì thực ra là khi bọn mình quay lại bằng lò vi sóng và kiểu đồ đóng hộp thì sẽ không thể kỳ vọng nó giòn được, nhưng mà trông rất là đầy đặn. Cái này nếu mà làm nóng tử tế nha thì sẽ ngon đấy. Làm nóng hơi ẩu nên là Suất này không làm nóng được anh ạ. Tại vì nó to quá. nó to quá, nó không vừa với cái lò vi sóng ở chỗ siêu thị đúng không? Nó không bị khô hay là cảm giác bị lại gạo đâu, ngon lắm. Thì nó là một set cơm mình thấy đầy đặn. Nó có đầy đủ rau này, bên này có măng, xúc xích và thịt. Thì cái phần thịt này mình thấy nó cũng rất là ổn, chỉ là bên trên nó có sốt teriyaki thì phải. Nhưng mà nó sẽ chỉ phủ được 3 miếng ở bên trên thôi, còn bên dưới thì sẽ không rõ lắm. Nhưng mà bù lại thì cơm ngon, kiểu mặn mặn nhẹ và ăn dễ chịu thôi, chứ nó sẽ không bị mặn quá và nó cũng không thiên ngọt nên mình thấy ổn. Nhưng mà so với hai suất cơm thì mình vẫn cảm giác là ấn tượng với cái phần cơm 3 phần thịt kia hơn. Ở đây có 2 miếng gà chicken katsu. Còn cái bên này ấy, nó gọi là tomi chicken này, giống gà rán của Mỹ. Họ dùng kiểu rán gà của Mỹ nhưng mà có biến tấu một chút theo kiểu người Nhật thì vị của nó khác nhau nhá. Mình sẽ thử cả trứng này, mình rất là đam mê về trứng. Ui cái trứng cắn rong nó vẫn đẹp ấy. Một nửa của nó đã chín và một nửa cái lòng đỏ thì nó vẫn còn độ chảy, độ dẻo, nhưng mà nó rất ngon. Có khi đây có khi phải là 2 cái lòng trắng ấy, bởi vì cái lòng trắng rất dày. Nhưng trong các suất cơm Nhật nhá, mình rất thích ở một khoản là trứng nó không bị nhạt, tức là kể cả mọi người chỉ trắng không á, thì cảm giác là em thấy nó cũng có cái độ mặn nhất định. Ok, mình sẽ ăn thử cái chicken tonkatsu này. Chicken katsu. Phần gà rất là mềm, rất là ẩm, nhưng mà cái phần vỏ thì nó sẽ giống như kiểu là bột chiên giòn, nhưng mà để lâu nó sẽ bị tách ra khỏi cái lớp thịt ấy. Cái phần bánh này của mình ấy là mình thấy là vỏ giòn này, ăn là cắn là giòn rụm, xong bên trong thì nó có một cái phần bột ý nên là ăn hơi dẻo dẻo, cảm giác là kết cấu hơi giống bánh rán mọi người ạ, bánh rán mặn ý. Xong rồi nhân nó thì mình thấy là có thịt này, có hành tây rất là thơm và ngọt. Tức là bọn mình là hơi thiếu tương ớt thôi, cái này mà chấm tương ớt thì mình nghĩ rất là ngon. Cái này rất giống vị của những cái xiên gà nướng mà chấm với cả trứng sống ở trong mấy cửa hàng Nhật. Cũng thấy ngon. Thực ra cũng dễ hiểu, cái đồ chiên nhưng mà để thế này thì nó cũng không thể đảm bảo được chất lượng như ban đầu, nhưng mà đúng là xét về hương vị thì nó không thể cạnh tranh được với cả cái viên gà bọn mình vừa ăn. Tiếp theo sẽ là sashimi cá hồi. Như bọn mình có nói thì suất này là 130.000 được 10 miếng. Đây thì theo mình thấy là nó cũng không quá mỏng và cũng không có dày. Miếng cá theo mình ăn thì mình thấy là, tức là so với cả những cái gì mà mình nghĩ và mình tưởng tượng là mua đồ ăn sashimi ở trong siêu thị thì mình thấy là ổn. Thịt của nó không bị nhũn, thì cái kết cấu là vẫn giữ được cái độ săn
có mềm nhưng mà nó vẫn săn và thịt khá béo thơm. Thôi khi nào vã mà kiểu không kịp mua ấy, hoặc là kiểu chỉ một mình ăn thì mình sẽ mua ở tiêu chuẩn là về kích cỡ của miếng cá thì mình thấy là cá ở đây to hơn và dày hơn so với cả những cái thương hiệu khác mà mình đã ăn mà kiểu cũng là mát ấy. Bình thường mình mua thì hay dính trường hợp là khi mà mình gắp lên ấy thì những cái phần thớ mỡ của miếng cá nó đã bị tách ra rồi. Rất là hay bị như thế. Nhưng mà trộm vía là suất này của bọn mình thì hoàn toàn ổn. Nhưng mình thì mình vẫn cảm thấy là kiểu mua ở những hàng mà kiểu họ chuyên về cá hồi thì nó sẽ ngon hơn. Mà đương nhiên là không thể nào mà so sánh như Tức là khi mình ăn cái này thì mình cảm thấy là nó vừa miệng nhưng nó không cho cái cảm giác là hoàn toàn tươi ấy. Đúng rồi ạ. Tức là cái cảm giác tươi là không thấy nha. Nhưng mà vấn đề là kiểu cảm giác bảo là có vừa miệng hay không thì đúng, thì là có vừa miệng thật. Đúng rồi. Đồ đông lạnh nhẹ, cảm giác đúng rồi. Có cảm giác đúng. Ý là mình biết là cá hồi để mà bảo quản để ăn tươi thì chắc chắn là họ vẫn sẽ phải bảo quản nó lạnh, nhưng mà ý là kiểu cảm giác khi mà người nhai đấy kiểu như thế. Anh mua 3 cái cho 3 người nữa rồi. Đúng rồi. 3 vị khác nhau mà. Đây thịt bò nướng. Đây là cá hồi. Cải bẹ và trứng cá tuyết. Của chị là bao nhiêu? 35.000 của chị và em giống nhau, của anh Thắng là 40.000. Anh chị cái cải bẹ trứng cá tuyết này nhất tại trong nó lạ lạ. Nhưng cái này rất dễ xé. Cái riêng cái của mình là cái mà đắt nhất nhưng lại không có rong biển. Là một cái làm cho mình cảm thấy hơi khó chịu. Trông khá là hay, nhưng mà cảm giác là phần nhân nó sẽ chỉ tập trung một chút xíu vào phần đầu nên mình sẽ cắn thử. Cảm giác như kiểu ăn xôi thịt bò. Ê, cái hạt cơm này hạt to nhỉ? Bây giờ mới để sao hạt nó nở to như là gạo nếp ấy. Ui, thịt bò ngon ấy. Thịt bò giống hệt như là cái thịt bò ở cái cơm 3 phần thịt này. Cái hương vị của nó hơi giống bánh trứng kiến. Cái kiểu mặn kiểu đấy tại vì nó có. Và cái cải bẹ nó rất là thơm, nó chua chua nhẹ. Cái món này sẽ kiểu hơi chua chua. Tức là cái dưa này nó chỉ nồng cái mùi mà kiểu như là kiểu có ủ ấy. Cái dưa này có ủ. Phần cơm cá hồi của mình thì mình đánh giá là nó hơi bị mờ nhạt một xíu. Có nghĩa là mình sẽ mô tả hương vị cho mọi người nhé. Là mọi người kết hợp ăn cơm với cả rong biển, cơm trắng. Xong rồi cá hồi người ta đã làm chín rồi ấy, thì vị của nó cũng sẽ đậm đậm một xíu. Nhưng mà cái hương vị này khiến mình liên tưởng đến ruốc cá hồi. Là như kiểu mọi người ăn cơm với cả ruốc cá hồi ấy. Cơm không có một cái sốt gì cả, cho nên là nó sẽ hơi nhạt nhạt. Từ nhìn thôi mình đã thấy là cảm giác là cái cơm này là cái cơm mà tức là nó đậm sốt nhất. Tức là bởi vì cái nước thịt bò ấy, nó tiết ra thì nó Dưới lên, em nghĩ là người ta cũng dưới lên đấy. Đây là bình thường em ăn cái suất cơm mà kiểu có phần bò nướng bên trên này thì họ cũng sẽ có một cái loại sốt riêng này ra lên. Nó hơi kiểu giống tương đậu nành xong thêm nó ngọt ngọt mặn mặn thứ tự luôn. đang đứng thứ tự đây là số 1. Đây là số 2 cái cơm mà có dưa cải với cái trứng cá tuyết này là số 2 và cái Cơm cá hồi ạ. Cái cá hồi này là cái mà mình thật ra cũng khá kỳ vọng, sau cuối cùng đó là cái là mình thất vọng nhất luôn. Có nghĩa là kiểu người ta rắc vụn thì bên trên nhìn cái trông thứ mắt. Cái thứ cứu cho cái món này chính là cái hạt cơm này nó mềm, nó dẻo ấy. Thực ra nếu mà xét về định lượng thịt hoặc là định lượng nhân so với cả cơm thì nó vẫn ít á, tức là nó vẫn ít so với cả mình tưởng tượng là mình sẽ nghĩ là nó nhiều hơn ấy. Nhưng mà nếu xét về hương vị thì nó đủ đậm đà để mình ăn phần cơm và miếng nào mình cũng cảm thấy hương vị ấy với hai cái hương vị này này. Đấy, cho nên là mình thấy khá là wow ở điểm đấy. Ngon. Cải bẹ và trứng cá tuyết này thì mọi người không quen với hương vị chua chua ấy thì mọi người không nên thử lắm. Tại vì nó có cái hương vị lên men khá là rõ rệt. 2/3 thì bọn mình gợi ý cho mọi người là cơm bò với cả cơm cải bẹ. Mình chưa từng nhìn thấy bim bim vị trứng cá tuyết. Ý là những cái món trứng cá tuyết của Nhật thì khá là nổi. Em bóc nhá. Đây là bánh mochi trà xanh. Ê, nhưng trông nó không hề giống một cái mochi tí nào luôn. Có thể là cái lớp bên ngoài của nó làm cho nó cứng để cho nó dễ cầm ấy. Mùi giống cái bim bim vòng phô mai. Tức là cái mùi này khiến mình cảm thấy rất là muốn ăn ý. Mọi người biết cảm giác mà trẻ con xong được bố mẹ cho thỏi sô-cô-la xong rồi cảm giác bóc giấy bạc ấy, xong rồi là muốn ăn ngay lập tức. Thơm, cái này thơm. Rất là giống những cái cheese string khác. Nhưng mà em sẽ tò mò, em thử nhá. Đấy, nó sẽ là dạng vòng như này. Ui, mình không nói đùa với mọi người nhưng mà mình rất là thích ăn với cái cheese string này ấy. Mình đã thử có rất nhiều và đây là cái cân bằng giữa vị mặn và vị ngọt nhất là mình từng ăn. Mình nghĩ là ai mà mọi người đã từng ăn cái bim bim phô mai của Việt Nam mà màu tím tím ý, gói màu tím tím ý, xong rồi mọi người ăn đến hết, mọi người chấm phần vụn phô mai, mọi người chấm mút nốt ấy, là kiểu tim phô mai ấy, thì mình nghĩ là mọi người sẽ rất hợp với cái bim bim này. Kiểu là nó bao phủ đều luôn, có nghĩa là không phải là miếng nhạt, miếng đậm đâu, mà miếng nào hương vị mình thấy là nhìn chung là cũng đều đậm đà và thơm như nhau. Mà bim bim này ngon thật, mình phải công nhận. Ngon. Tí là phải chạy ra mua mấy gói. 422 calo cho 75 g. Ui, nhiều dã man. Nhưng mà từ 422 calo. À đây, gói này là 422 calo. Wow. Đấy là kiểu là ví dụ mà đang bắt đầu ăn thanh nhạt nhạt nhá, xong kiểu ăn ức gà các thứ, xong mọi người được ai cho miếng này là mọi người kiểu Thì thưa mọi người, đây là bánh mochi.
Bên này họ cũng sẽ có những cái sản phẩm bánh mà họ bán riêng mà không dán nhãn của thương hiệu khác, nên là mình sẽ muốn thử. Nhưng mình thấy cái trà xanh có vẻ là rất là hot ở đấy nên là mình đã lấy. Với cả là giá của nó cũng phải chăng nữa, 15.000 thì mình thấy là phù hợp với cả bọn mình là đã tốn rất nhiều tiền. Nó kiểu dạng bánh mì à anh? Khô hơn so với anh tưởng tượng. Tức là kể cả cái lõi bên trong, nhưng mọi người nhìn nhá, mình vẫn có cảm giác bên trong nó là bánh mì ý. Mình vừa ngửi mùi bánh ấy và mình thấy nó rất là thơm. Matcha làm bánh nhưng mà Đây mình đã tách nó ra và mình thấy, cho các bạn thấy là nó không, trông nó không mochi tí nào luôn. Và cái mùi này cảm giác là nó không, khi mà mình ngửi là rất là rõ cái mùi matcha, nhưng mà cảm giác không bị ngọt nhá. Cảm giác không có mùi kiểu sữa đường nhiều ấy. nó nhạt nhưng mà nó lại có cái độ ngọt kiểu Nhẹ nhẹ đúng không? Chắc nó vẫn ngọt. Nếu mà xét dưới dạng là nó là một cái bánh mì đi thì mình thấy nó ngon. Mình đặc biệt thích bánh mì mềm nên là mình rất thích nhai bánh mì nào mà nó cứ dẻo dẻo mà nhai mãi không hết như này. Nhưng nếu mà xét dưới dạng là chúng ta đang nhìn điểm là mochi và matcha nha, thì cả hai đều không giống, đều không đạt, tức không phải không giống mà là không đạt. Thậm chí nó còn không có cảm giác nhậm đắng của matcha luôn đấy. Ăn đấy thì anh rất thích ăn bánh này. Với đồ Việt Nam nhá, bạn nào mà thích kiểu hay ăn những cái đồ như kiểu bánh dày này, đấy, dẻo dẻo dính dính thì mọi người cũng sẽ thích ăn cái bánh này. Với cả những ai thích matcha nữa thì nó sẽ có mùi matcha, còn vị matcha thì nó sẽ không bị kiểu như là đắng matcha nhậm nhặn đâu, nhưng mà nó vẫn có cái độ ngọt và mùi matcha thì rõ nha. Nhưng mà kiểu để cái bánh này mà kiểu cứ ngồi ăn giả dích là cuốn đấy, mình thấy là khá là cuốn đấy. Một cái bánh hoàn hảo với anh với tư cách là một cái bánh mì. Và em cũng rất thích, nhưng mà em tại vì nó còn có thêm một cái lớp ở bên ngoài nó hơi bột bột nhẹ ra. Đúng rồi. Ăn hay cực. Đây tráng miệng trà sữa này. Tráng miệng. Nhưng nói trước là trà sữa này vị giống dầu gội đầu nhá. Ôi rồi. Không, nó không khó chịu nhưng nó có cái hương dầu gội đầu. Có hoa, mùi hoa. Cũng hơi hoa. Nên nó có cái mùi thơm kiểu Trà Anh Quốc, đúng, trà sữa Anh Quốc. Vâng, đấy thì nó sẽ Ở có đây cái cũng mùi có. thơm kiểu hoa hoa nhẹ nhẹ, xong rồi kiểu nó sẽ hơi thoang thoảng ngai ngái. Cái trà này thì mình đã từng thử rồi và mình cũng thử bởi vì là khi mà mình đi siêu thị ấy, là mình nhìn thấy nó bao bì nó trông nó cứ xịn xịn ấy. Thế là mình đã quyết định là mình mua về. Nhưng mà đến lúc mà mình mua về và mình uống thì mình thật sự là mình cảm thấy là hơi gọi là thất vọng một xíu. Theo như mình cảm nhận nó cứ lạt lạt ấy. Tức là uống nó cứ trôi và mình Uống cảm nó trôi nha. Nó không động lại cái vị gì. đúng rồi. Mình Thế cảm rồi. nhận là nó không có thơm trà lắm mà nó chỉ có một cái vị ngọt nhẹ nhẹ, hơi lợ lợ và nó cứ nhạt nhạt ấy. Nhưng mà không hiểu sao em hợp nha. Ý là mình đồng ý với việc là nó lạt lạt, uống xong rồi nó chỉ có cảm giác trên lưỡi mọi người có cái vị gì đấy mà kiểu nó Đọng lại nhẹ đọng lại nhẹ thanh thôi, thanh đúng không? giống kiểu cái vị mà mọi người đọng lại sau khi ăn bánh trà Bá Tước ấy. Hình như là cái hãng Kirin này chính là cái hãng mà có cái latte trà. Chính Đúng là, rồi, chính là đúng nó đấy. Và mình Họ bán luôn cái bản Việt Nam ở ngay cạnh mà. đấy, và Đó mình luôn. siêu thích cái latte trà đấy. Tức là ngày xưa mình kiểu uống liên tục cái latte trà đấy, và cái bản đấy em chỉ thấy nó là một cái bản đậm sữa hơn của cái này và nó ngọt hơn. Nên cái này chắc là do gu thôi. Và mức giá của chai này cũng khá cao, 48.000. Cao thịt đó. Mình khuyên là các bạn mua bản nội địa cũng được. Bản nội địa là vừa nãy là bọn chị với anh Thắng có đứng đọc giá là bản đấy là 11.000, tức là tại cái siêu thị đấy chứ không so sánh giá ở những nơi khác. Thì là latte đấy là 11.000, còn chai trà này là 48.000. Ui, dã man luôn. Cùng ăn luôn. Bây giờ thì bọn mình sẽ cùng nhau chọn ra món mà bọn mình tâm đắc nhất trong bàn ăn ngày hôm nay. 3, 2, 1. Ui, nó ngon ý. Cái cơm 3 phần thịt. Đấy là món mà bọn mình ấn tượng nhất. Và cũng là món mà bọn mình ăn đầu tiên luôn. Thứ nhất là bọn mình đang hơi đói, và thứ hai là nó cũng là món đầu tiên ý, nên là cũng chưa dám nhận xét là nó ngon nhất. Nhưng mà sau khi đã ăn hết cả bàn đồ ăn thì vẫn quay lại là vẫn mê món đấy nhất. Nếu mà để xếp về chất lượng đồ ăn ở đây thì mình thấy về cơ bản là đều ở mức khá trở lên. Chỉ là tầm giá thì sẽ có sự nhỉnh hơn hẳn đấy. Đúng rồi. Nhỉnh hơn hẳn so với những cái cửa hàng tiện lợi hoặc là những cái siêu thị mà cũng bán những cái đồ ăn đóng gói sẵn như này. Gọi là đi ăn ở ngoài thì Đúng nó rồi. cũng là một cái tầm giá kiểu mọi người có thể ăn suất cơm ở ngoài luôn. Nhưng mà chắc là nó sẽ phù hợp với cả gọi là cái đồng tiền của người Nhật đấy. Điểm thú vị nhất của siêu thị này còn là việc là ngoài những thứ chúng mình mua ở đây ngày hôm nay ra thì đã có rất nhiều ý tưởng cho số sau. Cuộc đột kích Đồ lần đóng sau. gói. Đúng rồi, lần sau sẽ là một chuyên đề về đồ đóng gói ở cái siêu thị này. Mình thấy là họ có rất nhiều thứ mà kiểu thú vị. Hôm nay đây chỉ mua là để làm demo thôi nha. Hàng ngon thật. Cảm ơn mọi người đã đón xem chúng mình. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên subscribe cho Hot Nam gì. Tạm biệt.